Ta có thể thực hiện kiểm tra mã khuyến mãi vừa được thêm như sau. Đầu tiên bạn mở lại trang cửa hàng Google Sites của bạn lên. Ở đây ta thử thêm một vài món hàng vào giỏ. Trong ví dụ ở đây ta thêm 2 món, gift và gift 2. Ta mở giỏ hàng lên, bấm vào tiến hành thanh toán để chuyển đến trang thanh toán. Sau đó cuộn xuống phần thông tin giảm giá. Ở đây sẽ có ô nhập mã khuyến mãi. Ở đây tôi mở lại file Google Sheets quản lý danh mục sản phẩm, Product Management, Sheet name cài đặt quản lý khuyến mãi, Setting Coupon Management. Ở hai cửa sổ để bạn có thể tiện theo dõi hơn. Được rồi, ta sẽ tiến hành nhập mã khuyến mãi MyCupping 123 đã được thiết lập trước đó. Sau đó bấm áp dụng mã Apply. Khi áp dụng thành công sẽ hiện ra nội dung áp dụng khuyến mãi cho từng sản phẩm cụ thể và chi tiết. Ví dụ ở đây sản phẩm gift có giá gốc là 10.000, khuyến mãi được trừ 10% như ta đã thiết lập trước đó, tức là 1.000, và giá sau khi từ khuyến mãi còn lại 9.000. Và bên dưới sẽ là thông tin tổng tiền đơn hàng gồm tổng giá gốc, tổng tiền khuyến mãi được trừ, tổng tiền sau khi trừ khuyến mãi. Khi ta thử áp dụng mã khuyến mãi không thuộc danh sách các mã đã được thiết lập, thì sẽ không áp dụng được. Ta cũng có thể thay đổi một số trường thông tin trong phần thiết lập để kiểm tra. Ví dụ thay đổi danh sách sản phẩm áp dụng khuyến mãi như là chỉ giữ lại sản phẩm có mã sản phẩm là 1. Ta thử áp dụng lại mã khuyến mãi MyCupping 123, thì kết quả hiện ra chỉ áp dụng được cho sản phẩm gift là sản phẩm có mã là 1. Sản phẩm gift 2 có mã sản phẩm là 3, không nằm trong danh sách áp dụng khuyến mãi nên không áp dụng được khuyến mãi. Ta cũng có thể thử thay đổi lại thời điểm hết hạn áp dụng khuyến mãi, và áp dụng lại thì ta sẽ thấy thông báo đã hết hạn mã khuyến mãi. Ta cũng có thể xem trạng thái của mã khuyến mãi là còn hạn hay hết hạn ở cột gì, Tết of Coupon Code của bảng cài đặt quản lý khuyến mãi. Các mã khuyến mãi ở cột mã khuyến mãi, Coupon Code, chỉ là ví dụ minh họa giúp bạn dễ hình dung về cách điền thông tin mã khuyến mãi. Bạn hoàn toàn có thể xóa đi để trống nếu cửa hàng không có kế hoạch khuyến mãi hoặc là tạo lại mã khuyến mãi mới bất kỳ. Bạn hãy thử thực hiện, tạo và kiểm tra các kịch bản khuyến mãi của riêng mình.